Chị ơi, mì xào bán như thế nào? Bắt đầu từ 1 đồng. Em muốn 1 phần 1 đồng ạ. Được em, giờ chị làm phần mì 1 đồng cho em nha. Đậu phụ này bán như thế nào? Đậu phụ 1 đồng 1 phần em. Cho em 1 phần đậu phụ. Được, để chị lấy. Khoai tây cũng là 1 đồng. Wow, tất cả đều là 1 đồng. Vậy phi lê gà này bao nhiêu tiền? 1 đồng 1 cái. Muốn 1 cái, sau đó là xúc xích nướng này. Xúc xích nướng cũng là 1 đồng 1 cái. Giúp bạn thêm chút ớt nhé. Thêm sốt cà chua nhé. Wow, nhìn ngon quá. Như vậy tổng cộng bao nhiêu tiền? 5 đồng nhé. Được. Bạn nghĩ 5 đồng có đáng không?